6.000 tấn thép nguyên khối, con số này tương đương với trọng lượng của hơn 4.000 chiếc ô tô con xếp chồng lên nhau. Công trình này cao lừng lững bằng một tòa nhà 35 tầng. Diện tích bề mặt của nó trải dài bằng 23 cái sân bóng rổ cộng lại. Bạn hãy thử nhắm mắt và tưởng tượng cảnh một tòa nhà bằng kim loại khổng lồ như thế xoay chuyển liên tục giữa trời. Nó không đứng yên một chỗ mà quay tròn liên tục với độ chính xác tính bằng mm. Đó không phải là kịch bản của một bộ phim viễn tưởng Hollywood. Đó là thực tế đang diễn ra ngay lúc này tại Tân Cương, Trung Quốc. Trung Quốc đang chế tạo kính viễn vọng vô tuyến gọi là QTI. Giới khoa học gọi tắt nó là QTT. Sau khi chính thức đi vào hoạt động vào năm 2028, cỗ máy nặng 6.000 tấn này sẽ trở thành chiếc tai nghe vũ trụ nhạy bén nhất của nhân loại, kính viễn vọng lớn nhất của thế giới. Để hiểu được độ điên rồ của dự án này, chúng ta cần nhìn lại một chút về lịch sử. Từ ngàn xưa, con người đã luôn ngước nhìn lên những vì sao. Bầu trời đêm luôn chứa đựng sức hút tâm lý mãnh liệt. Nó đại diện cho sự vô tận và những thế lực siêu nhiên. Trong lịch sử phong kiến phương Đông, đặc biệt là tại Trung Quốc, việc quan sát thiên văn không chỉ là khoa học, nó là quyền lực. Các hoàng đế tự xưng là thiên tử. Họ tin rằng mọi sự thay đổi của các vì sao đều mang thông điệp từ trời cao. Chỉ có triều đình mới được phép xây dựng đài thiên văn và soạn thảo lịch pháp. Ai nắm được quy luật của bầu trời, người đó nắm giữ được ngai vàng. Ngày nay, khát vọng chinh phục bầu trời vẫn còn nguyên, nhưng mục tiêu thì đã thay đổi. Thay vì tìm kiếm điềm báo của thần linh, các cường quốc đang chạy đua để tìm kiếm nguồn gốc vũ trụ. Họ muốn giải mã những tín hiệu từ thời kỳ Big Bang. Họ muốn tìm kiếm các hành tinh có sự sống. Và công trình QTT này chính là bản nâng cấp hiện đại nhất của những đài quan sát bằng đá từ thời cổ đại. Nó không dùng mắt thường để mà nhìn, nó dùng sóng vô tuyến để nghe. Đây là một bước tiến dài của nhân loại. Và chúng ta đã chuyển từ việc ngắm bề nổi sang việc lắng nghe những dao động sâu thẳm nhất của không gian. Vậy thì cái này gọi là kính viễn vọng, sao không thấy có kính giống như những gì mà chúng ta hay tưởng tượng? Thì nhiều người sẽ thắc mắc tại sao chúng ta gọi nó là kính viễn vọng vô tuyến. Thông thường khi nhắc đến kính viễn vọng, chúng ta hay nghĩ đến những cái ống bằng thủy tinh, ghé mắt vào và nhìn thấy bề mặt của mặt trăng. Đó gọi là kính viễn vọng quang học. Và kính quang học chỉ thu nhận ánh sáng nhìn thấy được. Nhưng ánh sáng nhìn thấy chỉ là một phần rất nhỏ bé trong vũ trụ bao la. Còn có vô số những hiện tượng vũ trụ không hề phát ra ánh sáng. Có những cái đám mây khí khổng lồ hay các hố đen đều chìm trong bóng tối. Rồi là lớp bụi vũ trụ dày đặc cũng che khuất ánh sáng từ các thiên hà xa xôi. Vũ trụ là một không gian tối tăm, nhiều chỗ không có ánh sáng nhưng lại có âm thanh và nó vô cùng ồn ào. Nó phát đi và chúng ta gọi đó là sóng vô tuyến. Kính viễn vọng vô tuyến này sinh ra để bắt lấy những tín hiệu vô hình đó. Chảo phản xạ của nó hoạt động giống như một chiếc anten chảo khổng lồ thu sóng ở TV nhà bạn. Nhưng thay vì bắt sóng đài truyền hình, nó bắt sóng từ tâm của dải ngân hà. Sóng vô tuyến có thể đi xuyên qua mọi lớp bụi mây vũ trụ mà không bị cản trở. Nhờ vậy, kính này có thể nhìn xuyên thấu màn đêm. Nó phát hiện ra những bí mật mà không một chiếc kính quang học nào trên trái đất có thể chạm tới. Nó hoạt động cụ thể như thế nào? Thì điểm nhấn làm nên sự vĩ đại của kính này nằm ở chảo thu sóng parabol. Đường kính của nó lên đến 110 m. Chiều dài này thì bằng một sân bóng đá rồi, ngang ngửa một sân bóng đá tiêu chuẩn rồi. Việc chế tạo một cấu trúc kim loại lớn như vậy đã khó, và việc làm cho nó di chuyển được thì còn khó hơn. Bạn hãy hình dung chúng ta cầm một chiếc ô lớn mà đứng trước gió. Chỉ cần một cơn gió nhẹ cũng làm chiếc ô chao đảo. Bây giờ hãy phóng to chiếc ô đó lên bằng cái sân bóng đá, thì bạn mới thấy là sức ép của gió và trọng lực lên bộ khung kim loại khủng khiếp đến mức nào. Những chiếc kính viễn vọng lớn nhất thế giới thường được xây cố định. Chúng nằm im lìm trong các thung lũng tự nhiên. Chúng không thể xoay ngang xoay dọc. Còn cái kính này, cái kính QTT này của Trung Quốc thì khác. Cỗ máy 6.000 tấn này được thiết kế để có thể xoay chuyển toàn phần. Nó có thể ngẩng lên cao hoặc là gật xuống thấp. Nó quét qua mọi góc độ của bầu trời để chủ động bám theo một ngôi sao đang di chuyển. Mặt chảo cũng không phải là một khối cứng đơ. Nó được ghép lại từ hàng ngàn tấm panel riêng biệt. Dưới mỗi tấm panel là một hệ thống truyền động cơ điện tử siêu nhạy. Chúng nâng lên hoặc hạ xuống từng chút một để bù đắp lại sự biến dạng. Và tất cả đều diễn ra theo thời gian thực. Cỗ máy 6.000 tấn này thở và chuyển động linh hoạt như một sinh vật sống khổng lồ. Vị trí đặt kính viễn vọng cũng là một câu chuyện đáng kinh ngạc. Trung Quốc không xây dựng siêu công trình này ở những khu vực duyên hải sầm uất. Họ đưa nó tiến sâu vào trong đất liền, tiến vào dãy núi Thiên Sơn thuộc khu vực Tân Cương. Và đây là một trong những vùng đất xa xôi và khắc nghiệt nhất của Trung Quốc cũng như trên thế giới. Tân Cương từng là trạm trung chuyển quan trọng trên con đường tơ lụa cổ đại. Việc vận chuyển hàng nghìn tấn vật tư, máy móc siêu trọng và thiết bị tinh vi lên độ cao 1.760 m so với mực nước biển quả thực là rất vất vả.
Các kỹ sư Trung Quốc đã phải xẻ núi làm đường, họ đối mặt với không khí loãng, bão tuyết và sự cô lập hoàn toàn. Nhưng mà tại sao lại phải chui vào cái nơi hang cùng ngõ hẻm như vậy? Thì câu trả lời nằm ở một thứ Tân Cương có, đó là sự tĩnh lặng. Kính viễn vọng vô tuyến này cực kỳ nhạy cảm. Nhiệm vụ của nó là lắng nghe tiếng thì thầm yếu ớt từ rìa vũ trụ. Trong khi đó, nền văn minh nhân loại của chúng ta lại quá ồn ào. Sóng điện thoại di động, sóng wifi các tòa nhà, sóng vô tuyến từ bộ đàm hay là đài phát thanh địa phương, thậm chí sóng phát từ một chiếc lò vi sóng hâm nóng thức ăn cũng đủ sức để làm hệ thống cảm biến của chiếc kính này bị ảnh hưởng. Bầu trời trên các thành phố lớn đã bị ô nhiễm nghiêm trọng và nơi này thì không phù hợp, chỉ có dãy Thiên Sơn mà thôi. Dãy Thiên Sơn mang đến một sự cô lập tuyệt đối, địa hình đồi núi bao bọc xung quanh vô tình trở thành những bức tường chắn sóng tự nhiên hoàn hảo. Nó ngăn chặn mọi nhiễu loạn sóng điện từ các trung tâm dân cư. Nhưng Trung Quốc không chỉ có mỗi kính viễn vọng này. Khi nhắc đến thiên văn vô tuyến tại Trung Quốc, nhiều người sẽ lập tức nghĩ ngay đến kính viễn vọng FAST. Công trình FAST này thì được đặt tại Quý Châu. Quý Châu là một tỉnh miền núi của Trung Quốc và thường được báo chí gọi là mắt trời Trung Quốc. Nó có đường kính lên đến 500m. FAST hiện tại là kính viễn vọng vô tuyến đơn khẩu có độ lớn bậc nhất trên hành tinh. Vậy tại sao đã có FAST khổng lồ rồi, Trung Quốc vẫn bỏ tiền xây thêm cái QTT này ở Tân Cương? Thì hai cái này nó sinh ra để bù đắp khuyết điểm cho nhau. Vì quá to lớn, FAST phải được xây cố định dựa vào lòng chảo tự nhiên của các ngọn núi. Mắt của con FAST này thì không thể di chuyển, nó nằm bất động và chỉ có thể quan sát bầu trời ngay trên đỉnh đầu của nó. Khi trái đất tự quay, các chòm sao lướt qua tầm nhìn của FAST. Nó thu thập dữ liệu cực nhanh nhưng không thể bám theo mục tiêu khi mục tiêu trôi ra khỏi khu vực quan sát. Ngược lại thì cái kính QTT này nhỏ hơn với đường kính khoảng 110m, nhưng nó lại là một cỗ máy có tính cơ động cực cao, có thể chủ động xoay anten đuổi theo một nguồn phát sóng vô tuyến. Sự kết hợp giữa quy mô vô tiền khoáng hậu của FAST và độ cơ động sắc bén của QTT tạo ra một mạng lưới giám sát không gian bất khả chiến bại của Trung Quốc. Nhiều người xem video này thường đặt câu hỏi về tính thực tế. Nhiều người cứ bảo là xây dựng một cái cỗ máy đắt tiền như vậy giữa vùng rừng hoang núi vu để làm gì? Chúng ta tiêu tốn hàng tỷ đô để nghe những tiếng rè rè từ một nơi cách chúng ta hàng triệu năm ánh sáng. Trong khi đó dưới mặt đất vẫn còn đầy rẫy là dịch bệnh, ùn tắc giao thông, khủng hoảng kinh tế. Điều này nghe có vẻ lãng phí. Tuy nhiên nếu nhìn lại lịch sử tiến hóa của nhân loại, sự tò mò vô thức chính là động lực để kéo con người tiến lên. Khi mà Faraday nghiên cứu về dòng điện từ, ông cũng không biết nó dùng để làm gì. Khi mà Einstein viết ra các phương trình về thuyết tương đối, nó hoàn toàn vô lý ở trên giấy. Nhưng ngày nay, không có điện chúng ta sẽ trở về thời kỳ đồ đá. Không có các phép hiệu chỉnh của thuyết tương đối, hệ thống định vị GPS trên điện thoại di động của chúng ta sẽ chỉ sai đường. Rồi là những cái công nghệ vật liệu siêu bền, hệ thống tự động hóa và các thuật toán xử lý dữ liệu lớn được phát triển cho dự án QTT. Một ngày nào đó, nó sẽ quay trở lại phục vụ đời sống. Chúng sẽ được áp dụng vào y tế, và viễn thông và giao thông vận tải. Nhưng quan trọng hơn tất thảy, những cái công trình như này nhắc nhở chúng ta về vị trí của mình trong dòng chảy của thời gian. Nó là đôi mắt và đôi tai của một sinh vật nhỏ bé trên hạt bụi xanh dương đang cố gắng vươn tay chạm vào sự thật của vũ trụ. So sánh như thế để thấy cái sự nhỏ bé của trái đất. Khi công trình này hoàn tất vào năm 2028, QTT sẽ là minh chứng rõ rệt cho giới hạn mới của kỹ thuật cơ khí. Giữa một thung lũng lạnh lẽo vắng bóng người, một khối thép 6.000 tấn sẽ bắt đầu quay. Nó nhẹ nhàng vươn lên đón lấy những làn sóng điện tử cổ xưa nhất của vũ trụ. Nó không chỉ là đài thiên văn, nó là bản tình ca của nhân loại viết bằng sắt thép để gửi tới những vì sao. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.